nhà thế là cái từ gió quá đi qua thì anh con em Gió đang gió to anh ạ. Mấy người. bà đi đâu rồi em? À, mẹ chồng em đi ra nhà em cô chơi rồi ạ. Vâng. Quả cho hai mẹ con Gió to quá. quá nhỉ. Vâng. Em xin nhanh nhé. Vâng. Gió lớn quá. Bạn này như thế này tối nếu mà mưa xuống hai mẹ con em ở đấy. Cái này nó bị hôm nọ em buộc rồi nhưng mà gió lớn quá nó bị đứt luôn cả rơi anh ạ. Em ạ, chắc là em ấy xung quanh nhà em có lá cỏ không? Có anh ạ. Thế thì nhân tiện anh cũng hôm nay được nghỉ sớm thì chắc thế em xem có đồ nhất thì cho anh em đi chặt ít lá về để là vào phòng mưa này. Tối em hai mẹ con ở được không? Vâng. Thế thì em cảm ơn anh nhé. Vâng. Là phiền anh quá để em đi chặt nữa anh ạ. Không sao đâu. Em Hôm nào anh cũng nghỉ sớm mà. Vâng. Vâng. Hôm nọ thì em cũng muốn làm rồi nhưng mà em nghĩ thì thôi thì nghĩ là ở đây cũng ở tạm thôi nhưng mà bây giờ thấy gió như thế này thì em cũng thấy lo quá. Tạm mà mùa này mưa gió này khổ lắm. Em thấy ngại quá anh ạ. Anh đến chơi còn đến giúp ra hai mẹ con em nữa. Không sao đâu mà em lần nào đi anh cũng coi em như em gái của anh thôi. Về thấy em vất vả thì anh cũng là đàn ông thôi, thì anh trách nhiệm bảo vệ những người gặp khó khăn tí. Vâng. Cái cây này biết còn chắc không? Cũng còn chắc anh ạ. Bây giờ cũng kiểu như sắp mưa ấy, sợ đi vào rừng mình không chặt được cây thì tạm cái cây này không có. Cái này là em buộc hết rồi nhưng mà lúc nãy gió nó to quá xong nó tạt nó đứt cả cái lạt đi anh ạ. Thế thì em đi tìm dao đi, xong là đi chặt cây về để làm buộc tiếp. Vâng. Không bây giờ đang gió này tí được bay mái đi đấy. Vâng. Thế thì em làm phiền anh nhé. Rồi em đi tìm dao đi. Vâng. Chặt cây này đi chặt lạt trước em ạ, không là có khi rồi sắp mưa đi lắm rồi. Anh ấy chỗ này đỡ cái này tốt đấy. Vất vả cho anh quá. Không non quá không anh? Không non đâu, vừa đấy. Chắc không non mấy đâu nhỉ? Không non đâu, vừa đấy. Cái giống cây này kìa lạt tốt lắm. Vâng. Được cây này chặt lạt thì được rồi. Trong nhà bụng chảy đi đâu nha. Sao đâu. Hôm nào anh về anh cũng là phải đi tập thể dục mà. Nhà cũng về nhà trọ. Bọn mình cũng buồn hả? Vâng, không có đi làm. Đấy, anh ở cơ quan về cũng ở dưới cái mưa to. À thế à? Thế là đi qua anh cũng tiện chạy vào đây xem hai mẹ con vì Đây em được chưa? vì hôm vừa rồi anh cũng xuống này, thấy cái lều của cái nhà của lều của hai mẹ con em ấy thì cũng thấy như thế này thì anh thấy không an toàn. Vâng. Hôm nay thì để sớm chớp mưa to nữa anh hôm qua anh chạy xuống mặt xanh. Vâng, cảm ơn anh. Mẹ em đi nhà em cô được 2 hôm rồi anh ạ. Hôm nào mới thì đón mẹ về? Không biết được, mẹ cứ ở đấy chơi vài hôm, mẹ bảo ở đây nóng ấy, sau là mẹ bảo là đi ra nhà em cô chơi thì hôm nọ em đưa đi. Em cô thì cũng không ở nhà, kiểu cô cũng đi công ty thôi. Sau là có mỗi em để ở nhà thôi. Sau là hôm nọ đi ngày rằm ấy. Xong cô ấy vừa về xong là Thì cũng bà lâu lâu thì thoảng đi thăm các con thì cho bà đi ở lâu lâu tí cũng được. Vâng. Sau là cô bảo là được nghỉ phép 10 hôm. Thế thì tốt rồi. Vâng, cho mẹ ở chơi.
mà vì ở nhà đây thì cũng nóng, Vâng. bà cũng có tuổi ấy, ở chỗ này cũng nắng nực nữa, Vâng. khổ cho bà. Anh em mình còn trẻ còn chịu được tí. Đấy, người già nó không thích chỉ định của người già, nó yếu hơn. Vâng. Cũng thương mẹ lắm mà không biết thế nào được anh ạ. Thôi cứ từ từ cố gắng thôi. Vâng. Vâng. Cố gắng xoay sở thế nào. Ôi, anh em mưa to vào nhà đi anh. Thôi không cần đâu, chắc cũng ướt được người đâu. Ướt đấy anh ạ. Không cần đâu. Thôi đi vào nhà đi. Tí nữa ướt đưa trong nhà trẻ. Trong nhà trẻ cho nó mưa ướt khó chịu. Cái này cứ để đây anh ạ. Tí nữa Vâng. dọn, tí nữa dọn. Thôi để dọn bên đây thôi. Đẹp lắm, cái nhà trẻ này. May vào nhà này mưa. Vâng. Đấy, mày thấy trời mưa thấy gió mà mưa nhanh thật. Năm nay nhiêu? Anh năm nay cũng ngoài 30 rồi. Vâng. Qua do công việc của ngành vẫn nhiều quá mà chưa có thời gian đi tìm vợ. Vâng. Thế thì em năm nay ngoài 30 là ba mấy? Anh năm nay 32 tuổi. Thế là em hơn anh 5 tuổi rồi. Thế thì từ giờ trở đi là anh gọi em bằng chị thôi nhé. Vâng. Thế là bằng chị em mình thôi. Từ đầu em gặp chị thì thấy chị trẻ, em cứ tưởng chị còn trẻ thôi. Chị nhiều tuổi rồi mà em. Thế Lấy chồng lâu rồi. Vừa qua là nói chung thì do hoàn cảnh cho nên là cũng đấy, chị thông cảm cho em nhé. vâng, không sao đâu ạ. Em Biết tuổi nhau thì mình xưng hô sao cũng chẳng ảnh hưởng gì đâu. vì Biết tuổi nhau rồi thì mình xưng hô cho nhau vâng. gọi là chị em. Vâng. Thế thì gia đình em là con một à? Vâng, em thì con một nhưng mà được cái cũng đi học từ nhỏ. À. Vâng. Thế Xong vẫn việc chưa có em, gia đình. vâng, em cũng khi ra trường thì em cũng công tác khá lâu rồi nhưng mà Vâng. vào cái công việc của ngành nó đi nhiều nên là Vâng. chưa có thời gian. Bố mẹ em cũng giục lắm rồi ấy. Thực sự em lấy vợ Vâng, rồi. giục lấy vợ lắm rồi. Tất Chẳng nhiên qua rồi. Con bây giờ một cũng mà. có tuổi rồi đấy. Vâng. Không có lại về nhà những con một nữa ấy. Vâng. Bố mẹ cũng lo. Vâng. Thôi Nhưng từ từ. rồi vì Lấy ngành vợ. vì nghề bây giờ không biết làm thế nào cả chị ạ. Vâng. Thế thì bây giờ cũng mưa to không đi chặt được lá thì Vâng. chị em mình buộc nốt cái này xong rồi mai nó nắng dâm lên thì Vâng. đi chặt lá về làm tiếp. Vâng, cảm ơn em. Vâng. Thế thì giờ em hồi chị đúng. Vâng. Bây giờ là chị em mình hết nghĩa là chị em nhé. Vâng, vâng. Em cũng nói thật sự là cũng chị em mình cũng chẳng quen biết gì nhau nhưng mà lần đầu thì gặp em thì nên cũng vì công việc của chồng chị như thế thì em cũng người tốt thì thấy mẹ con chị khó khăn như thế thì em đến bước như thế thì chị không biết nói gì nữa. Chỉ coi em là em trai thôi. Dạ, em cũng không có chị gái biết thì em Vâng. cũng nói cho chị như chị gái mà. Vâng, tôi cảm ơn em nhé. Bây giờ chị em mình có cái gì thì tôi giúp đỡ lẫn nhau. Vâng. Đi buộc em đi buộc trước. Vâng. Cái này em không biết buộc mấy chị ạ. À, đấy à? Vâng, chị về xem có phải buộc thế này không? Buộc nó không thấy ở đâu, này nó toàn đi thôi. Đấy, vâng, đây là em Vâng. buộc thế này xong thả toàn tuột ra đây. Em phải thỏ vào chỗ này. Thỏ đây á? Vâng, chị biết em là không làm cái này bao Thế giờ em mà. không hay làm mấy ấy. Em đi học suốt mà. Rồi. Quá giỏi. Hóa giả thế này nhỉ? Vâng. Chị cứ buộc thế thôi. em bảo em buộc lại một cái nữa. Em... Bây giờ đây, bây giờ em xem chị làm nhé. Vâng. Đấy, bây giờ là nếu mà lạp dài thì em phải buộc như thế này. Vâng. Như này, xong em xỏ vào đây. Đấy, em xỏ như này nhá. Vâng. Đây, xong rồi em vuốt vào đây gần nhau như thế này thì nó mới chắc đây. Vâng. Để coi là em từng làm cái nghề này bao giờ thì em không biết làm. Còn cái này lạp dài thì Em như thế. không buộc cái này bao giờ. Vâng. Bởi vì ở dưới nhà em toàn nhà xây ấy. Đúng rồi. Vâng. Thành phố làm gì buộc cái này. Em một lần đi học suốt. Vâng.
nếu mà làm ngắn ấy thì em có thể buộc như thế kia, còn Vâng. làm dài thì em buộc Làm như thế dài này. buộc này nhỉ. Đây chị sẽ buộc một cái cho em xem nhé. Vâng. Bây giờ đợt trước là cái này một mình chị làm, xong là nó cũng nhiều việc quá, xong một mình chị cũng chẳng làm ký nữa. Vâng. Đây, em xem nhé. Vâng. Em cuốn như này phải không? Xong là em xỏ vào đây. Vâng. Ở đây như thế này nó mới Nó ở. không nó Đây, nhẹ. đây. Hóa ra như thế. Chứng tỏ làm cái này cũng khó phết đấy chị nhỉ. Nó cũng bình thường mà. Đấy của em, bây giờ em buộc cho chị xem. Cái này nó sắp hết rồi. Và cái dây này em xỏ qua đây. Đấy, đúng rồi. Đúng. Khó Đấy. đấy. Em thấy khó đấy. Đây, bây giờ em cho. Rồi được chưa em? Được rồi. Đấy, Ây da. ok chưa? Được rồi. Thế Rồi, này. em thông minh thế nhỉ? Hóa ra như thế. Đúng rồi. Đấy, cái này chỉ cần nhìn phát là biết mà. Đấy. Thông minh phết đấy. Rồi. Ui, thế chắc rồi. Vâng. Vâng. Ui, con chó. Em buộc giỏi phết nhỉ? Viết bụng một tí ở đây chị ạ. Cái này mai mình lợp lá vào thì nó lại mát mà em. Vâng. Đợt trước chị định lợp lá rồi, nhưng mà lúc đấy một mình chị ấy làm, xong không một mình đi chặt lá cũng vất vả, xong ý thôi. Cái bạt này về để tạm thời gian. Nóng quá em cởi áo đấy. Vâng, kéo lại ra đi. Nóng lắm. Ui. Cái lêu này chị mới làm hả chị? Ông cái ông chủ kia, ông đuổi chị hai mẹ con ra là không chị lên đây làm luôn á. Cái lều này. Vâng. Vâng, lều này chị làm trước rồi em ạ. Ừ. Cái này chị cũng làm khá lâu rồi. Câu chuyện của chị dài lắm. Hôm nào có thời gian chị em mình ngồi tâm sự. Chị quá nhỉ. Vâng, không là cái này chị cũng làm khá lâu rồi. Cái này chỉ bố nó hay nhỉ. Đây, muốn nó phần động đây thôi. Cái bạt này phần nước động. Rồi cái bạt này chính chị ạ. Vâng. Ông dọn nước đây. Cái này là chị nghĩ là bây giờ nó hết gió rồi thì chắc không cần phải buộc bạt nữa. Ngày mai là mai chị em cũng lợp rồi nhỉ. Lợp lá rồi nhỉ. Thằng nào mai cũng thứ bảy, mai em cũng nghỉ. Vâng. Là mai em xuống hộ chị. Vâng, nếu mà mai em không làm gì thì xuống giúp chị. Vâng. Thôi thì em mình giờ thì em cũng coi chị như chị gái, chị cũng coi em như là em trai, thì có gì em giúp đỡ chị thì chị cảm ơn thôi. Vâng. Giờ mới làm nào một mình chị giờ cũng có nhiều cái khó khăn lắm. Mẹ thì bây giờ thì ở với em cô vài hôm thì cho mẹ cứ ở đây thôi. Nó thưa mà mai mình nó khó nữa. Vâng, mà mình cho lá to đấy. Chị cũng cố gắng ở tuần em như thế nào, tiền nong thế nào để chuộc lại nhà thì bây giờ chị cũng lợp lại cho nó ở 3 ngày nào 2 ngày đấy. Chị cứ thu xếp tôi xem một lúc nào đủ tiền thì mình chuộc lại nhà chuyển mình những cái ở cũng được. Vâng. Bây giờ mình cứ làm ở tạm thế này đó. Trước mắt bây giờ cho ở đàng hoàng tí đó. Vâng. Một phút sau đây em ạ. Vâng. Em nọ mẹ chị ấy bảo lúc đầu ấy chị bảo là thôi ở cái lều này thì không an toàn ấy, Vâng. nóng cho mẹ, bảo mẹ đi ở với con gái rồi. Mẹ Đấy. bảo con gái ác. Mà cũng Con gái của mẹ ác lắm, mẹ không đi đâu. Thế nhưng mà cuối cùng bây giờ thì kiểu nóng có bà không chịu được ấy. nóng quá, bà cũng có tuổi thôi thì cho bà ở tạm ở đấy 1-2 hôm, xong rồi mai em hộ chị lập lá xong là bà lên ở được rồi, không có nóng, không nắng mấy rồi. Bây giờ mình cho lá vào nó không nắng mấy. Lá vào mát mà. Vâng. Chị thì bây giờ cứ mãi đi kiếm tiền em ạ. Mãi kiếm tiền để chuộc cái đất kia, không thì sợ cái ông chủ kia là Qua hạn là ông đấy sợ bán cho người khác ấy. thấy em thấy vừa rồi với chị xuống thấy ông đấy khó tính. Vâng, ông này cũng nói chung cũng tính cũng ấy linh tinh phết đấy. Vâng.
Nên bộ này cho được em ạ. Được rồi, vâng, em một nốt cái này là được rồi. Rồi thì em ở trên chỗ em chỗ ấy có cái rau gì ăn không? Không, em mới đến cho nên là chưa làm được chỗ trồng rau. Vâng. Vâng, em toàn mua rau ở chợ thôi. Em mua rau ở chợ ăn này. Vâng. Thế thì chị hôm nọ chị rác được một ít rau rền ở trên này này. Chị đi hái cho em nắm rau về để em ăn tối nhé. Như thế này thì tốt quá chị ạ. Vâng. Đi, hai chị em đi. Cái này buộc sau, cái này để mai chị biết chặt lá về là lập. Hôm nọ trồng cái đỗ. Sao chị? Đây này, nghe đây mà. Vâng. Cái này hôm nọ chị trồng đỗ đây nhưng mà đỗ giờ nó cũng bụi hết rồi. Không được lâu. Rau này hôm nọ thì tốt phết đấy, bây giờ chi kiểu nắng nhiều quá. Nắng nhiều quá chị ạ. Thì chịu khó này với cả bà đấy là trồng được Vâng. lạc ngô tốt. Biết lạc ngô nhưng mà kiểu nắng nhiều quá nó không tốt đâu. Em ở thành phố lên thích không? Phải rừng này thích không? Ở đây gần rừng sướng nhỉ, nhưng mà hơi vắng tí. Vâng. Vâng. Trong này nhỏ lạnh lắm. Con ở đây thì cũng hơi vắng tí. Vâng. Cảnh đẹp đấy, nhưng mà hơi vắng. Mấy tối nay mẹ chị đi ở với em cô một mình chị ở cũng thấy vắng. Vắng này. Nhưng mà chị cũng nói chung chị cũng ở quen rồi, ở mình cũng quen. Đây Tốt. rau này ngon đấy chị nhỉ. Trồng nó sạch nó không có Một em ở thành phố là toàn ăn rau cũng có rau này nhưng mà nó không như thế này. Mình chắc trồng nó sạch hơn. Vâng. Rồi em ạ, bây giờ uống nước. Đến tối là em trời lại mưa rồi em ạ. Thế Em rửa chân tay đi xong làm uống nước. tối xuống lại mưa. Mong sao là cho đừng có gió nữa, gió là tuần mình chị. Ngồi đi. Vâng. Ngồi thì thái quả. Ôi chắc bóng điện nó sáng nhỉ. Đúng rồi. Tí điện cho nó sáng chị ạ. Hôm nọ chị mua được cái điện kia, cái tích điện kia ở bỏ dưới kia nhưng mà kiểu hôm nọ hết điện ấy. Vâng. Không chị chưa được làm. Đấy, Hôm qua em có xin điện được thì cái ông may, chủ kia. may còn ông chủ ấy cũng có cái điện đấy. Không thì ở đây tối này vất vả thì bóng tích điện nó không tích được mấy bao nhiêu lâu đâu mà. Thế không tích được lâu. Vâng. Nó bật vào này. Vâng. Em ngồi nhé, chị lấy nước cho em uống. Vâng, em xin chị. Mai đi vào quán mua cái ca. Cái ca dưới nhà chị có may mày không được đấy. Mai đi ra chỗ lấy một cái ca. Mà chị nói em đến chơi là được rồi. Lúc nào đến cũng mang quà đến cho chị làm gì. đâu, hôm nay cũng tiền họ về anh qua đây em thấy có quả ngon em mua về cho chị với bà ăn. Mà lần sau đến chơi là được rồi em ạ, không phải mua hoa quả gì đâu nhé, không phải mua quà cáp gì nhiều đâu, nhiều quá chị cũng thấy ngại. Bây giờ biết tuổi tác em ít hơn chị thì gọi chị em thì chị còn đỡ ngại, còn họ chưa hiểu, chị em thì chưa hiểu nhau thì chị cũng còn hơi ngại. vâng, xin. Ngon lắm em ạ. Thế mẹ em nhiều tuổi cho em? Mẹ em giờ năm nay cũng hơn 50 tuổi. Hơn 50. Với con trẻ mà nhỉ? Con trẻ đâu. Có mấy tuổi rồi đấy. Tức là em ngày mai nếu mà thứ bảy thì em buồn. Thứ bảy về nhà cũng xa ấy, xong rồi không hay về đấy. Em về thứ bảy nhưng mà em được nghỉ thứ bảy, chủ nhật em lại phải trực. Thứ bảy thì Vâng. Không về được xa. tôi đi lại vất vả khó khăn thì tôi tháng em về 2 lần rồi. Em uống nước em. Vâng. Tí nước. Vâng. Chị ạ, bây giờ cũng tối rồi thì em xin phép chị em đi Vâng. về. Vâng, chị em đi về nhé. Vâng, em cảm ơn em nhé. Vâng.
Với lại cái máy mình buộc xong rồi thì nó bác không ấy, mai này mai em xuống em Vâng. Mai mình chỉ biết lợp thôi mà. mai chỉ biết lọc. Yeah, cảm ơn em nhé. Vâng, Đi về. bên chị. Em cầm túi rau về Vâng. nấu ăn. Em lấy túi rau về nấu ăn nhé. Em xin chị nhé. Cảm ơn em nhé. Vâng, em về đó chị ạ. Có gì mai nếu mà thứ bảy không em không làm gì thì xuống hộ chị nhé. Vâng vâng. Chị quá và mấy chỗ này em ở một mình và để đi với con gái. Vâng, thôi mà mình chị không sao đâu, chị ở quen rồi em ạ. Mình cố gắng nhé chị nhé. Vâng. Em về nhé, cẩn thận. Dạ, vàng.